Hello anh em, mình là Sói đây. Chào mừng anh em đã quay lại với Maximon Gaming và series cà khịa các nhân vật của Resident Evil. Trong tập trước, Maximon đã đưa fuckboy còn trinh, lõn John Wick Kennedy aka Xìm Chúa lên thất. Và sau khi được nổi tiếng trên TV, lõn đã yêu cầu Maximon làm về một cô nàng trên tình bạn dưới tình yêu khác, người đóng cặp với anh trong bộ phim Resident Evil Infinite Darkness vừa ra mắt. Vâng, người đó không ai khác ngoài em gái quốc dân Claire Redfield, em gái rượu của Chris và cũng là em gái mưa có duyên không phận của lõn Kennedy. Như thường lệ, trước khi bước vào nội dung chính, Maximon sẽ đưa ra câu hỏi để thử thách độ hiểu biết của các fan cứng Resident Evil. Ngoài Leon ra thì trong suốt sự nghiệp hành nghề của Claire Redfield, còn chàng trai số nhỏ nào đã chót đem lòng xiêm cô? Ai biết thì nhanh tay comment trả lời. Còn bây giờ, hãy sẵn sàng cùng Maximon bắt đầu nào. Bước ngoặt lớn nhất trong cuộc đời Claire có lẽ là từ khi cha mẹ cô mất, khiến Chris trở thành người thân duy nhất còn lại của cô. Tuy nhiên, sau khi Chris gia nhập lực lượng không quân Mỹ, cô được làm quen với một người khác, người mà cô xem như gia đình thứ hai của mình, đó là Barry Burton. Khi trưởng thành, Claire trở thành một cô gái cứng cỏi, mạnh mẽ dưới sự hướng dẫn của anh trai. Ngoài việc sở hữu một cái body tuy không đến mức nghiêng nước nghiêng thành, nhưng cũng vòng nào ra vòng nấy, đến gái còn muốn chơi BD thì dĩ nhiên khó có soái cai giang hồ nào qua nổi ải mỹ nhân này. Vào tháng 8 năm 1998, khi Chris đến châu Âu để điều tra tội ác của tổ chức Umbrella, thì sau một tuần thiếu hơi anh trai, Claire quyết định tiến về thành phố Raccoon để tìm hiểu xem ông anh có đi hú hí với con nào không. Nhưng thay vì tìm thấy anh trai ruột, cô lại tìm được anh trai mưa, lõn Scott Kennedy, ngay khi cả hai bị tấn công bởi lũ zombie. Tuy nhiên, khi còn chưa kịp húp nhau miếng nào thì cả hai bị chia cắt. Đồng thời, số phận đẩy đưa khiến cô trở thành bảo mẫu bất đắc dĩ cho cô bé Sherry Birkin đáng thương bị nhiễm G-Virus. Với sự giúp sức của Annette, mẹ của Sherry, Claire kịp thời cứu chữa cho cô bé thoát khỏi cơn thập tử nhất sinh. Sau đó, cô sớm hội ngộ lại với anh trai mưa Leon. Cùng nhau, họ tiêu diệt con quái vật G để trốn thoát khỏi cái địa ngục mang tên Raccoon này. Sau khi thấy rằng trái tim anh trai mưa đã thuộc về con nhỏ khác, Claire quyết định chia tay và pass cái nhiệm vụ bảo mẫu của Sherry sang cho Leon, còn cô thì tiếp tục hành trình tìm kiếm anh ruột. Dấu vết dẫn Claire đến một phòng thí nghiệm của Umbrella tại Paris vào tháng 12 năm 1998. Cô đột nhập vào bên trong, nhưng nhanh chóng bị đám bảo vệ úp sọt và tống giam. Để bí mật thủ tiêu nhân chứng, chúng đẩy cô ra đảo Rockford, tin rằng cô sẽ bỏ mạng trước bầy zombie cùng lũ quái vật tại đó. Đây cũng là nơi em gái quốc dân gặp được Steve Burnside, một anh trai mưa khác sim không thua gì lõn. Cặp đôi hoàn cảnh này cùng nhau xông súng hợp đích, chiến đấu và vượt qua biết bao nhiêu cạm bẫy. Nhưng khi vừa tiêu diệt con quái vật Nosferatu và định rời đi bằng một cái xe cào tuyết, họ bất ngờ bị các xúc tu bắt lấy. Claire tỉnh dậy trong một tòa lâu đài và trước mắt cô chính là Chris. Ngay khi biết em mình đang gặp nạn, Chris chó điên liền đi giải cứu cho em gái. Cùng nhau, hai anh em tìm thấy Steve đang bị giam và đã bị mụ Alexia lây nhiễm biến đổi thành quái vật, chỉ biết tuân theo mệnh lệnh và giết Claire. Tuy nhiên, sức mạnh của Sim, sức mạnh tình yêu đã giúp anh ta kháng lệnh và bị mụ ta giết chết. Chỉ còn lại hai anh em nhà Redfield phải chiến đấu cho mạng sống của bản thân. Cuối cùng, họ cũng thành công trốn thoát khỏi hòn đảo. Những năm sau đó, Claire liên kết với TerraSafe, một tổ chức phi chính phủ chuyên hỗ trợ nạn nhân của những vụ khủng bố sinh học. Vào năm 2005, Claire vừa đáp sân bay Harvardville thì bị cuốn vào một vụ khủng bố sinh học liên quan đến T-Virus. Cả sân bay bị phong tỏa bởi trung đoàn biệt kích 75. Claire may mắn sống sót và gặp lại Leon. Sau khi cung cấp cho Leon về đối tượng tình nghi cô bắt gặp tại sân bay là Dr. Curtis Miller, cả hai chia ra hành động. Bản thân cô sẽ đến Will Pharma để điều tra về tổ chức đáng ngờ này. Tình cờ, cô gặp được Dr. Frederick Downing. Sau khi biết rằng tên này có liên quan đến vụ khủng bố vừa xảy ra, nhưng còn chưa kịp làm gì hết thì hắn đã dựng lên một màn kịch giả chết để trốn thoát cùng các mẫu virus. Tuy nhiên, muốn qua mặt ai thì được, chứ qua mặt cặp đôi Leon và Claire thì... Cặp đôi sớm úp sọt được hắn ta một cách nhanh chóng sau đó. Còn đúng cái nịt. Vào năm 2011, Claire cùng các đồng chí TerraSafe bị tấn công và bắt đến hòn đảo Sam bởi một đội quân được dẫn dắt bởi Alex Wesker. Những người bị bắt gồm có Claire, Moira Burton và Gina Foley,
bị mắc kẹt tại nhà tù Brezhnev Era, đồng thời bị lây nhiễm T-Phobos virus, một loại virus hoạt động dựa trên nỗi sợ hãi. Gina bánh bèo sớm bán muối đầu tiên, còn Claire và Moira kịp thời trốn thoát ra khu rừng và gặp được các thành viên khác như Neil Fisher, Pedro Fernandez và Gabriel Chavez tại một làng đánh cá bỏ hoang. Trên đường đi, Claire và Moira tìm thấy cô bé Natalia Korda, cũng là một nạn nhân của mụ Alex Wesker. Cả hai cũng sớm phát hiện ra rằng tên Fisher thực chất đã cấu kết với Alex và bán đứng các đồng đội Therasev. Nhưng hắn ta cũng sớm phải trả giá khi bị mụ Alex vứt bỏ như một con chó hết giá trị. Sau khi tiêu diệt hắn, cặp đôi Claire và Moira tiến lên đỉnh tòa tháp thì bắt gặp mụ Alex Wesker đã tự sát, kéo theo việc hòn đảo rơi vào chế độ tự hủy. Claire may mắn nhảy ra kịp thời và trốn thoát, nhưng Moira bị bỏ lại ở phía sau. Sau khi được tổ chức BSAA vớt lên khi đang lạc trôi trên biển, Claire cung cấp thông tin về hòn đảo cho Barry Burton, cha của Moira. Và 6 tháng sau, cô cũng theo chân tổ chức BSAA đến hòn đảo để giải cứu hai bố con Burton, đồng thời tiêu diệt luôn các mụ Wesker một lần và mãi mãi. 2 năm sau đó, trong một lần đến thăm gia đình Burton, Claire nhận được thông báo rằng anh trai cô đang ở Trung Quốc. Nhưng ông bà ta thường nói, gái mê trai đầu thai mới hết. Cứ ở bên bố đường là cô kệ mẹ ông anh ruột. Claire lúc này chỉ cười và nói với Pierre Niven là hãy chăm sóc cho anh trai hộ cô. Và đó là cái kết tạm thời của Claire Redfield trong series Resident Evil. Còn bây giờ, chúng ta cùng phân tích sâu hơn về số đo 3 vòng, số phận của cô gái tóc đỏ này nhé. Như anh em đã biết, Capcom không xoáy sâu hay xây dựng chi tiết về quá khứ của Claire. Chúng ta chỉ biết rằng Claire mồ côi cha mẹ từ nhỏ và lớn lên cùng với anh trai là Chris Redfield. Như một tảng măng chòi chỉ thấy được bề nổi, vậy còn phần bi chim về cô gái này thì sao? Đối với Claire, Chris còn hơn cả một người bảo hộ hay một người anh trai. Chris là người có sức ảnh hưởng lớn nhất trong cuộc đời cô. Nếu không có Claire, Chris vẫn có thể là Chris. Nhưng nếu không có Chris, chắc chắn sẽ không có Claire của ngày hôm nay. Trong quá khứ, Chris là tấm gương để cho Claire dõi theo, để vượt qua nỗi đau khi mất đi đấng sinh thành, để trở nên kiên cường và tiếp tục sống. Điều đó còn được thể hiện qua sở thích riêng khi Claire vào đại học. Chắc chắn nhiều anh em sẽ không biết rằng Claire từng là một racing girl chính hiệu đồng Lào. Cô thường bỏ tiền ra mua động cơ và các phụ kiện khác để đậu xe. Và hiện tại, cô đang sở hữu riêng cho mình 2 con xe độ chất chơi người dơi. Và dĩ nhiên, với sự mờ lem của mình thì cô cũng từng có vài người bạn trai. Tuy nhiên, có lẽ những anh dài đó không sở hữu hào quang phát bôi như anh Lõn, hay đơn giản là không chịu nổi nhiệt từ cô nàng nóng bỏng này. Cho nên đa số đều nhanh chóng chia tay với cô. Từ sự mạnh mẽ và những sở thích manly trên đã dễ dàng chứng minh sức ảnh hưởng của Chris đối với Claire. Ngoài những đam mê kể trên, Claire còn sở hữu một biệt tài nữa. Anh em thử đoán xem đó là gì? Ca hát, quả bánh bèo, nhảy múa, quá trẻ con. Biệt tài đó thực ra là bàn tay ma thuật truyền bẻ khóa. Tuy chưa bao giờ cô lợi dụng kỹ năng này để bưng cung xin đạo tặc, nhưng cô thường xuyên dùng nó để đột nhập vào trụ sở của bọn Umbrella, mặc dù đa phần cô đều bị bắt ngay sau đó. Và dĩ nhiên các trụ sở nghiên cứu này có mức độ an ninh cấp quốc tế, chứ đâu phải mấy cái nhà dân muốn vô là vô, ra là ra. Do đó, kỹ năng của Claire không phải dạng vừa đâu. Và cuối cùng là kỹ năng tự vệ cùng với lý tưởng sống để xóa sổ BOW được thừa hưởng từ anh trai mình. Thậm chí còn tồn tại một cái giả thuyết do mấy ông hất cung nhiều quá rồi suy nghĩ ra. Đó là gia đình Redfield có truyền thống 3 đời chiến đấu với BOW. Cho nên việc hai anh em Redfield mồ côi cha mẹ cũng từ đó mà ra. Đồng thời dẫn đến việc hai anh em không chấp nhận sống yên bình mà quyết định dấn thân và kế thừa truyền thống đó. Người anh thì gia nhập BSAA, còn cô em gái thì gia nhập Therasev. Nhưng dù sao thì cả hai vẫn luôn quan tâm và hỗ trợ nhau khi người kia gặp nguy hiểm trong nhiệm vụ. Bằng chứng là nỗ lực tìm kiếm người anh trai bị mất tích trong suốt một thời gian dài của Claire, cũng như sự sốt sắng đến giải cứu em gái của Chris Jordan. Wow, both of my parents are gone and it's just me and my brother. Oh, I'm sorry. Một dẫn chứng quan trọng khác khi Claire đi cùng bé Seri. Nếu lắng nghe kỹ đoạn hội thoại, anh em sẽ thấy được sự đồng cảm sâu sắc của Claire dành cho cô bé Seri mồ côi. Nhưng cô thì vẫn còn Chris, dù anh ta đang mất tích. Và cũng vì thế, cô sẽ ở bên cạnh Seri. Claire tin rằng Seri cũng là một cô bé mạnh mẽ, và cô sẽ làm như cách Chris từng giúp cô ngày xưa, để cô bé vượt qua được nghịch cảnh này. Nói thì hay, chứ tí nữa cũng pass cục tạ này qua cho Leon. Ngoài Chris ra, vẫn còn một người tuy không phải ruột thịt, nhưng đối với Claire thì không khác nào người thân trong gia đình. Đó là Barry Burton.
Thậm chí cô còn xem Barry như một người cha ruột của mình. Tuy Barry chỉ là một nhân vật phụ không mấy xuất hiện xuyên suốt Resident Evil, nhưng không thể phủ nhận việc ông ta luôn có những đóng góp khá quan trọng. Có lẽ do ông ta cũng đồng cảm sâu sắc và góp phần nuôi dạy Claire nên người, khiến Claire cảm thấy Barry không khác gì người cha thứ hai đối với mình. Ngoài ra, cô con gái của ông, Moira, cũng xem Claire giống như chị ruột của mình. Vì sao ư? Có một hiện tượng là ngày nay, cha mẹ nói thì con cái không nghe, nhưng lại nghe lời người ngoài, bởi vì đó là những người có thể tạo ra cảm giác tin tưởng. Ở đây cũng vậy, khi Moira bước vào tuổi nổi loạn thì hầu như Barry không thể có tiếng nói chung với con gái mình. Và lúc này, Claire chính là cứu cánh duy nhất giữa hai cha con Burton. Bởi vì Claire đối với Moira không chỉ là chị gái, mà còn là hình mẫu để cô học hỏi. Hay nói cách khác, Moira cực kỳ hâm mộ Claire. Vì vậy, mỗi khi Moira có chuyện thì đều tìm đến Claire. Vì theo Moira, chỉ có Claire mới hiểu được cô. Thì chỉ có phụ nữ mấy bà mới hiểu được nhau thôi, còn được rượu tu chết hết mẹ rồi. Qua dẫn chứng trên, ta có thể thấy đây là mối quan hệ cho và nhận, nhưng là trao đi và nhận lại tình yêu thương dành cho nhau, dù không có máu mủ ruột thịt. Và tất nhiên, không một ai là hoàn hảo cả. Với vô số ưu điểm như vậy, cô gái tóc đỏ này có khuyết điểm là gì đấy? Hãy đội nón bảo hiểm lên để chuyển sang phần drama nhất về cô nàng Claire, đó chính là mối quan hệ giữa cô và sim chúa Lon Kennedy. Nhắc đến chuyện tình giữa cặp đôi nàng tóc đỏ và anh hai mái này thì phải nói là nó hụt hẫng vãi cả nồi. Thật vậy, lần đầu tiên cặp đôi này gặp nhau trong Resident Evil 2, tôi đã nghĩ Leon và Claire là hai nhân vật chính của game, và chắc chắn đây là mẫu hạm không để chìm của fan rồi. Nhưng không, đây lại là tàu Titanic, và nó chìm luôn, một đi không trở lại. Để Mỹ nói cho mà nghe, như trong Resident Evil 2, khi Claire vừa gặp được Leon tại tiệm tạp hóa, nhưng vừa vào thành phố thì bị chia cắt. Ok, cái đó coi như xui. Nhưng thấy nào Leon lập tức trở thành Sugar Baby và cặp kè ngay với Ada Wong, trong khi Claire thì phải sờ mờ lờ trong công việc bảo mẫu bất đắc dĩ cho cục tạ series. Và ok, thêm một lần nữa có thể chấp nhận lỗi tại số phận, bởi vì dù sao thì đến gần cuối, Leon cũng về với Claire. Ấy vậy mà Capcom ôm cua một cú khá gắt và tát vào mặt fan khi bất ngờ cho bộ đôi này chia tay tiếp, và Claire thì quăng cục tạ sang cho Leon thành bảo mẫu. Sang đến Resident Evil Degeneration thì phải nói là mừng vãi ra khi thấy cả Leon và Claire đều quay trở lại, đặc biệt hơn là không hề có bóng dáng của bà cả Ada Wong. Có lẽ lần này sẽ có một happy ending cho cặp đôi này, hoặc chi ít cũng phải có cảnh romantic nào chăng. Nhưng không, Capcom lại nói thêm một lần nữa, bởi vì khoảng trống Ada Wong bỏ lại được lấp đầy bởi Angela Phượng Trinh. Tôi lại nhầm, Angela Miller. Bởi vậy, tuy cặp đôi này có khá nhiều điểm giống nhau, như cái thú vui chơi xe độ, thậm chí còn là cô gái đầu tiên Leon gặp trong series, nhưng nhờ có bàn tay tài hoa chuyên ôm cua bẻ lái của Capcom khiến cho cả hai có duyên nhưng không phận. Nhìn hai anh chị này thay phiên nhau làm bảo mẫu cho series thì cứ như cặp vợ chồng ở bên nhau vì trách nhiệm. Một phần thì cũng do bản tính của Claire khá cứng rắn và manly, do cô thừa hưởng từ Chris kiểu như Sonya Blade, cho nên Leon mới thoải mái bay lượn ong bướm từ em này sang em kia dễ dàng vậy. Chứ nếu Claire thực sự ra tay thì chưa chắc Leon đủ bản lĩnh để thoát khỏi cái lưới tình do cô dàn ra. Và đến khi tôi chuẩn bị hết hy vọng thì cái phim Infinite Darkness ra mắt. Tưởng đâu thuyền nát còn bà cần đinh, nhưng kết quả là cô nàng tóc đỏ cạch mặt phát bồi luôn. Good job Capcom và Netflix. Amazing, good job em. Tóm lại, đây lại là một video nói về gái, một đóa hoa rực lửa cực kỳ cá tính và mạnh mẽ. Nếu anh em thấy video của Maximon thú vị, đừng quên like, share và subscribe, đồng thời để lại bình luận bên dưới về chủ đề anh em thích nhé. Và nhớ tham gia vào Discord để cùng nhau chém gió. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.